chào tất cả mọi người, chào quý cô chú, anh chị và tất cả các bạn. Mình là Thư. Kênh của mình chủ yếu là sẽ chia sẻ về những nơi mà mình đã từng đi qua. Và đây là video đầu tay của mình quay ở Thái Lan nha. Thì mình đang ở đảo Koh Phangan ở Thái Lan. Thì hôm nay mình sẽ đi tới những bãi biển, những quán cà phê và những nhà hàng ở đây. Và mình sẽ quay cho tất cả các bạn xem nhé. Giờ thì cùng đi khám phá với mình nào. Koh Phangan là một hòn đảo nằm ở phía nam của Thái Lan, ở trong vịnh Thái Lan nha mấy bạn, nổi tiếng rất là nhiều bãi biển đẹp. Và hòn đảo này mang một vẻ đẹp bình yên của thiên nhiên. Chào buổi sáng tất cả mọi người nha. Thì bây giờ mình đang ở trên đường để tới biển Hin Khong nè. Biển Hin Khong là một bãi biển nằm ở phía tây của đảo Koh Phangan. Thì bây giờ tụi mình đã thấy biển rồi, mà bây giờ là tụi mình đang đi kiếm chỗ đậu xe. Ở đây có rất là nhiều cái quán nước với lại nhà hàng, mà người ta sẽ mở nhà hàng ở bên một phía, rồi ở bên đường người ta sẽ cho một cái chỗ để đậu xe. Nhưng mình nghĩ đây là cái cách mà để người ta có thể kinh doanh, cho nên là tụi mình mới đậu xe vô một cái quán ở gần đó rồi để đi ra ngoài biển. Mình thì mình thấy cái biển này rất là đặc biệt, tại vì kiểu như là khi mà thủy triều xuống, nước rút xuống thì có một cái phần cát nó kéo dài từ ngoài bờ biển ra tới ở ngoài, ra tới ở lưng chừng biển á, nhìn giống như là có một cái đường cát nằm bên giữa cái mặt nước vậy. Quán có để rất là nhiều ghế cho khách du lịch ngồi nha, vừa ngồi sưởi nắng cũng có thể, vừa ngồi ngắm biển, vừa uống nước, vừa ăn. Nước biển ở đây rất là trong luôn, rất là đẹp. Ở phía xa xa là có những cái ngọn núi, tại vì ở đây là đảo cho nên rất là nhiều núi. Mình thấy rất là nhiều cây dừa ở đây luôn. Dọc hai bên đường là ngôi nhà của người dân sống ở đây, và rất là nhiều cái ngôi nhà mà người ta cho mướn để cho khách du lịch có thể ở đây dài hạn hay là ngắn hạn. Mình có quay được một vài cái cụm san hô ở dưới nước nè, rất là đẹp. Khi mà Thư đi dọc theo cái con đường cát để đi ra cái bãi cát nằm ở giữa biển á, thì lúc mà ra tới đó là Thư thấy xung quanh là rất là nhiều mấy cái bạn sứa này là bị trôi dạt vào bờ luôn, đủ kích cỡ hết, nhỏ vừa lớn. Mà mình thấy mấy bạn là còn thở nữa, nhưng mà mình không có kiếm được cái gì để mà chích mấy bạn ra ngoài biển hết. Mấy lại rất là nhiều luôn, mình nhìn sơ sơ là cũng phải thấy cỡ 40-50 bạn gì rồi. Với lại mình không có dám dùng tay không của mình để mà đụng vô mấy bạn nữa, tại vì mình không biết là có sợ bị dị ứng hay là bị bỏng rát gì hay không. Mình mới phát hiện ra là ở dưới cát này có rất là nhiều mấy bạn còng gió luôn nha. Mấy bạn nhỏ xíu à, cỡ bề ngang chắc cỡ 4 hay 5 cm thôi. Tại vì mình phóng to lên cho mọi người xem á. Nhìn mấy bạn còng gió này giống như là đi tập gym, nhưng mà quên tập có một bên tay phải thôi, còn bên tay trái thì quên tập, cho nên bây giờ là một tay rất là mắt, còn một tay thì không có. Mấy bạn có thấy đằng kia có cái lỗ, có một cái bạn còng gió đang trồi lên. Này mặt cát đẹp ghê luôn mấy bạn, nó có lằn mà rất là đều luôn. Mình không biết làm sao mà tự nhiên có thể có được cái hình thù giống như vậy nữa. Nước rất là trong luôn, mấy bạn có thể thấy được là có mấy cái đàn cá nhỏ nhỏ đang bơi á. Mình cố phóng to lên, nhưng mà tại vì nước trong suốt mà cá cũng trong suốt luôn, cho nên là mình quay nhưng mà mình cũng phải cố gắng để nhìn lắm mới thấy được. Cái bạn này chắc là trù móng hay là không biết là một cái loại vi sinh gì nữa. Trong suốt à, rất là dài, nhưng mà người trong suốt à. Tại vì lúc này mà mình không có nhìn kỹ thì mình cũng sẽ không để ý á, tại vì bạn trong suốt là lẫn ở trong cát luôn. Tại vì cái lúc mà mình đi lên bờ á, mình nhìn xuống mình thấy là có những cái lằn lạ ở trên cái mặt cát, cho nên là mình mới nhìn kỹ hơn thì mình thấy là mấy bạn đang từ từ bò nhúc nhích cái người này, cho nên mình mới biết đây là có một cái con vật gì đó đang bò ở đây. Nhìn thấy cũng nổi da gà. Bây giờ thì tụi mình sẽ đi tới quán cà phê Capybara nha mấy.
Ở đây người ta có để cái bảng là quẹo vô con đường này đi thêm 200 mét nữa là tới quán cà phê nè. Vé vào cổng của quán cà phê này là 400 bạc một người, mình đi 2 người là 800 bạc. Mình có thể mua thêm cà phê hay là nước uống thì người ta sẽ tính thêm vô. Bạn nhân viên sau đó có hỏi mình là có muốn mua thêm đồ ăn để mà cho mấy bạn capybara ăn không, là 100 bạc một phần, thì mình có lấy một phần. Hiện giờ là chuỗi cà phê Capybara này có tất cả là 7 chi nhánh ở trên đất nước Thái Lan. Mình thấy có 2 cái là ở Chiang Mai, một cái ở Chiang Mai City với một cái ở Chiang Mai Resort. Một cái ở thành phố Bangkok, một cái ở thành phố Pattaya, một cái ở đảo Koh Phangan là nơi mình đang ở nè. Còn một cái là Koh Samui, cũng là một con đảo nhỏ khác nằm ở gần với lại đảo Koh Phangan. Thì bây giờ thì Thư đã được vô ở bên trong chỗ mà mấy bạn Capybara đang ở rồi nè. Thì ở chính giữa là một cái hồ nhỏ nhỏ để cho mấy bạn capybara có thể vô đây lội nước để tắm, hoặc là để cho mấy bạn vịt trắng ở ngoài kia cũng có thể vô đây để mà tắm nè. Mình nhìn xung quanh á, mình thấy là mấy con này là đã được khách cho ăn hết rồi, cho nên là mình mới quyết định là sẽ tới phục kích cái con bự nhất đang nằm ở trên giường ở bên trong góc kìa. Mới đầu đây lần đầu tiên mình cho capybara ăn, cho nên là mình cũng hơi sợ, tại vì nhìn bạn hình như là còn bự hơn mình nữa. Chắc là bạn già rồi. Tao đang ngủ, nó bắt tao về ăn rồi nó kêu tao già. Lúc này là mình cầm cái rổ mà mình sợ, cho nên là mình đút cho bạn lá dứa mà bạn không có chịu ăn. Xong mà mình để cho bạn thôi, muốn ăn cái gì ăn đi. Mình thấy là có vẻ như là bạn thích ăn món dưa leo á, để mình đút thử bạn ăn dưa hấu. Có vẻ bạn này chắc lớn tuổi rồi, cho nên là hơi khó tính hơn là mấy cái bạn ở ngoài kia. Đây là lần đầu tiên mà mình thấy mấy con chuột lang nước mà ở ngoài đời, capybara. Thì capybara là tên tiếng Việt là chuột lang nước nha. Mấy bạn này thường được tìm ở Nam Mỹ, mấy nước như là Brazil, Paraguay hay là Venezuela. Mình có lên tìm hiểu thì có thể nặng từ 35 cho đến 66 kg. Mấy bạn rất là chill luôn. Kiểu mình nghĩ là mấy bạn chuột lang nước này sẽ không bao giờ biết nổi giận. Thì lúc đầu là mình tới đây là mình không có nghĩ là ở gần chỗ mình ở lại có một cái tiệm cà phê capybara như vậy đâu. Mình không có nghĩ tới là sẽ có cơ hội là gặp mấy cái bạn chuột ăn nước này ở ngoài đời bao giờ hết. Nên cái lúc mà mình phát hiện ra là trời ơi, cách chỗ mình ở có 1-2 phút thôi là mình đi tới đây liền. Thật là tình cờ là tại vì là trước khi mà mình tới đây á, là mình tính đi qua bên cái chỗ bên kia để mà coi voi, nhưng mà chỗ đó người ta nói là phải đặt hẹn trước thì mới tới được. Cái lúc mà mình coi trên tivi á, mình nghĩ là cái lông của mấy cái bạn chuột lang nước capybara này rất là mềm. Mình nhìn mình có nghĩ là mềm như là lông mèo vậy đó, nhưng mà cái lúc mà được gặp ở ngoài rồi thì thấy là nó rất là cứng, nó hơi nhám với lại cứng như là sợi ong chổi vậy. Mình rất là thích cái chỗ này luôn, nhìn rất là sạch sẽ nha. Tại vì khi mà khách cho ăn á là thường mà ăn mà có mấy cái vụn mà rơi á, hoặc là mấy cái vỏ của dưa hấu á, là mấy bạn nhân viên là luôn túc trực để mà đi dọn những cái phần rác, những cái phần dư mà bị rớt xuống dưới sân á. Mấy cái con capybara ở đây rất là khôn luôn nha. Khi mà nó thấy khách tới á, là nó tới nó làm quen, nó xin ăn liền luôn, nó rất là dạng nha. Em
I keep the tiniest one, the biggest one. Lúc này là mấy bạn rùa đang ăn khoai dưa leo nè, với lại có cà rốt nữa. Ở phía xa ở bên trong kia là có một cái bạn capybara là chung chuồng với lại bạn rùa luôn. Bạn đang nằm ngủ, đang nằm nghỉ mệt, rất là sảng khoái. Ở trong quán còn có mấy bạn meerkat nữa, là mấy bạn trồng đất ở châu Phi á. Thì mấy bạn này thì mình không có được tự ý là bưng mấy bạn ra khỏi cái lồng để mà sờ người bạn, trừ khi nào mà mình hỏi nhân viên trước, rồi mấy bạn nhân viên sẽ ẵm cái bạn trồng đất này ra rồi mình mới được lợi gờ. Lúc này là mình đi ra để mình quay mấy cái bạn trồng đất nè. Nhìn mấy bạn cứ hài hài, nhìn mấy bạn lúc nào cũng bận rộn, kiểu đi qua đi tới đi lui rồi. Đang đào rơm gì dưới. Ở đây có nước vào. Vậy chứ mấy bạn trồng đất này rất là nhát nha, tại vì cái lúc mà mình đưa camera lên á, chắc là mấy bạn thấy mình ở đâu xuất hiện, cho nên mấy bạn hơi giật mình tí. Từng bạn trồn ở đây là có tên hết nha. Mình thì mình quên tên mấy bạn rồi, nhưng mà mấy bạn nhân viên ở đây là mỗi lần mà bế một bạn lên là sẽ nói tên của bạn đó. Đó, bây giờ lâu lâu là trồn đất là đứng lên vậy đó, đứng lên nhìn mọi người vậy đó, suy tư đồ, nhìn xung quanh đồ, tính toán đồ dữ. Khúc này là mình thêm vô nó hơi xào một tí cho mấy bạn, là mình đi kiếm, mình đặt hình dáng capybara đó, tại vì mình bị mê cái con này nè, cho nên là mình mua một sắp như vậy đó. Cỡ một sắp này chắc cỡ 20-30 ngàn gì tiền Việt của mình nè. Cái này là mình mua ở ngoài, tại vì ở tiệm cà phê capybara đó, người ta có một cái quầy ở đằng trước để mà bán hình dáng, bán quà lưu niệm của quán cà phê, nhưng mà nó hơi đắt so với mình đó. Bây giờ mình dán lên MacBook của mình nè, mình dán đại vậy thôi à, nhìn nó có thấy ghê thì mong mấy bạn thông cảm nha. Lúc này là mình đi ra trước nhà mình là tự nhiên thấy một bạn bò đi tới rất là gần. Hiện giờ thì tụi mình có chạy ngang một bãi biển Jack Wolfram ở phía tây bắc ở đảo Koh Phangan. Bãi biển này dài cỡ 2,5 km. Thì mấy bạn nhìn có thể thấy được là rất là nhiều tàu đánh cá ở ngoài đó. Bãi biển này nước rất là trong, nhìn rất là đẹp. Mình thì mình chỉ đi ngang thôi chứ hôm nay mình không có xuống đây tắm, nhưng mà mình muốn quay cho các bạn xem. Cái này là quán cà phê nằm ở kế trên bãi biển nè. Có mấy cái gói màu hồng với lại cái khung hình trái tim rất là dễ thương nha. Mình có thể lên mấy cái bãi đá này ngồi nhìn ngắm cảnh biển cũng được nè.
Bây giờ thì tụi mình đang ở công viên Koh Phangan. Tên của công viên là cùng tên với lại cái đảo luôn. Mình thì chiều chiều mình hay đi mua một ly sinh tố, nước ép trái cây ở bên đối diện đường, rồi sau đó là mình đi bộ qua bên đây cỡ 2-3 phút mà. Công viên này rất là rộng, rất là sạch sẽ luôn. Ở đây có những cái máy tập thể dục á, đi bộ như là mấy công viên ở Việt Nam rồi. Mọi người có thể ra đây để tập thể dục, rồi có thể hóng mát mà nhìn ra ngoài phía biển nữa, tại vì bao quanh xung quanh là biển. Quay được một cây hoa sứ hồng rất là đẹp nè mấy bạn. Ở phía bên kia là cây bàn biển nha, Thư thấy cây này rất là nhiều ở Thái Lan. Màu lá của cây đỏ rực làm Thư nhớ đến cây hoa phượng vĩ ở Việt Nam của mình á. Thì cái bờ biển ở công viên này cũng là nơi mà khi lần đầu tiên Thư đi tàu từ bên Surat Thani qua tới đây. Đây là nơi mà tàu thả Thư với lại tất cả các khách du lịch xuống. Rồi sau đó tụi mình sẽ đi ra phía bên kia để mà gặp mấy cái chú chạy taxi á. Thì mấy chú sẽ chở mình đi tới khách sạn của mình, hoặc là chỗ nhà mà mình mướn, mình đặt trước á. Ở bên kia đường cũng có chỗ mướn xe máy cho mấy bạn nào mà muốn mướn xe máy để chạy. Này là chiều mình đi ra sau bếp nữa, mình thấy có một bạn bò đang đứng phía xa xa. Không biết có phải là bạn này là bạn mà mình thấy hồi sáng không nữa. Thấy bạn nhìn mình kìa, chắc là bạn thấy mình đẹp cho nên là bạn nhìn. Trưa nắng nằm mở mắt không gom mà tự nhiên ở đâu nó xuất hiện, xong nó kêu là tôi mê nó. Và địa điểm cuối cùng trong video ngày hôm nay mình muốn giới thiệu cho các bạn đó chính là quán cà phê mà mình hay tới, quán Mira Son Bakery. Thì ấn tượng đầu tiên của mình đó chính là mình thấy cái tên quán ở ngoài á, là cái bảng tên là màu vàng, tại vì mình thích màu vàng cho nên là mình mới vô. Thì quán có rất là nhiều, để rất là nhiều bàn ghế ở bên ngoài, bên trong cũng rất là rộng luôn. Đây là cái gian phòng mà mình đang ngồi nè. Rồi ở phía sau lưng mình là có nguyên một cái gian phòng để mà khách du lịch ngồi một cái gian khác nữa. Thì mình ấn tượng của mình khi mà vô quán là mình thấy cái thiết kế ở đây rất là có nét riêng và độc đáo. Mình có cảm giác giống như là chủ có thể là người châu Âu. Đây là menu nè mấy bạn. Thì menu của quán ở đây rất là đặc biệt. Người ta lấy một cái miếng gỗ giống như là tấm thớt vậy đó, rồi người ta để một bên là menu đồ ăn, còn bên phải là menu cho nước. Thì lần đầu tiên mình tới đây á, món mà mình gọi là món bò hầm rượu vang. Món bánh này rất là ngon. Khi mà mình ăn một miếng đầu tiên á, là nó gợi nhớ cho mình hương vị của bò kho của Việt Nam liền luôn nha. Bò rất là mềm, cà rốt cũng rất là mềm. Nhưng mà khác một chỗ là bánh này có một cái hậu hương vị rượu vang á. Tại vì đây là bánh bò hầm rượu vang. Thì lần thứ hai mình tới á, là mình gọi một cái bánh là gà và nấm. Bánh này thì mình thấy không có xuất sắc bằng bánh bò hầm, nhưng mà mình cũng rất là thích. Gà rất là mềm, rất là thơm, mùi bơ với lại phô mai. Thì còn lần thứ ba mà Thư tới á, là Thư ăn món mì spaghetti. Món này là 205 baht. Người ta có cho mình 2 miếng bánh mì ba tỏi với lại rau salad nữa. Và Thư có kêu thêm một phần khoai tây chiên, tại vì mình rất là thích ăn khoai tây chiên. Thì Thư rất là thích ăn mì spaghetti ở đây, tại vì cái hương vị, cái nêm nếm á, nó giống như là Việt Nam của mình á. Nó không có quá là đậm, không có quá là nồng với lại chua. Thì bây giờ là chiều, là tụi mình đi tới một trang trại gà gần nhà để mà mua trứng nè mấy bạn. Thì ở đây có một bạn chó màu trắng rất là dễ thương luôn. Mỗi lần mà mình tới là mình gặp bạn. Thì cái lúc mà mình vô chuồng gà để coi á, là mấy bạn gà chạy ra nhìn quá trời luôn. Mình nghĩ chắc là tại vì mình tới ngay cái giờ ăn của mấy bạn á, chứ không phải là tại vì mình nhìn lạ hay gì đâu. Thì trứng ở đây là cô chú bán là một người được một dĩa trứng nha. Là hồi trước mình mua là 100 baht, còn bây giờ là 120 baht. Trứng rất là chất lượng, rất là ngon luôn. Ở đây cô chú còn có bán nhiều loại sản phẩm làm từ các loại thiên nhiên, các loại dược thảo thiên nhiên, xà bông gội đầu, xà bông tắm. Khi mà lần sau mình quay lại thì mình sẽ xem và mình sẽ mua.
Khi mà Thư đi từ thành phố Bangkok đi ra bên đảo Koh Phangan này tổng cộng là 9 tiếng, là mình đặt vé ở trên trang web Raja, mình sẽ để trên màn hình này, là đi 5 tiếng xe buýt từ thành phố Bangkok ra tới thành phố Surat Thani, và sau đó là đi từ Surat Thani đi ra bên đảo Koh Phangan bằng tàu là khoảng 3 đến 4 tiếng. Giá vé của 9 tiếng đi là 1,5 triệu nha mấy bạn, 1,5 triệu tiền Việt Nam. Thì cái lúc đi á, là mình không có nghĩ tới cái chuyện mà tàu lớn hay là tàu nhỏ gì hết, cho nên là mình cứ đặt thôi. Thì cái tàu mà lần đầu tiên mình ra đây á, là cái tàu nhỏ, cái tàu mà đang trong video mấy bạn nhìn nó nằm ở phía bên ngoài nè, là lúc đi là sóng nó dằn, tại nó nhỏ nó ngắn á mấy bạn, cho nên là mình buồn nôn hết 3 tiếng đồng hồ luôn. Cái lúc mình xuống là mình rất là mệt mỏi. Sau này á, là mình có đi từ đảo Koh Phangan đi qua bên thành phố Nakhon Si Thammarat á, là lúc này là mình đi tàu lớn. Thì tàu dài gấp đôi hoặc gấp 3 cái tàu mà lần đầu tiên mình đi á, là cái tàu mấy bạn thấy là người ta đang ra khơi đó mấy bạn. Thì giá vé là 1.200 baht cho 2 người đi và về luôn. Tại vì Nakhon Si Thammarat thì gần hơn, mình đi cỡ 4 tiếng là tới rồi. Video của mình đến đây là tạm dừng. Hẹn gặp lại mấy bạn trong các video sắp tới nha.